Xin chào toàn thể anh chị em nhé. Hôm nay em lên một lô máy bãi cắt cỏ này. Lô máy bãi cắt cỏ này gồm có 4 cây nhá. Và một lô cưa này. Lô cưa có 2 cưa cụt và một con cưa chung nhá. Máy là nhị còn đẹp, rất khá là đẹp nhá. Máy là từ máy cắt cỏ đến máy cưa là zin nguyên bản nhá. Máy thì đã được đội ngũ thợ nhà em đã vệ sinh dọn nổ ok cho các bác nhá. Các bác nào xem được con nào tời đi tời lại con đó, xem có là ok hay không nhá. Vâng, mặt hàng chủ yếu như em là có là Ryobi này, Mitsubishi TL261 này, Echo Kyorit và con Estin FS26 nhá. Anh chị em nào xem đi xem lại, tời đi tời lại, xem con nào ok thì mình chốt nhá. Và sau đây em xin test lỗ từng con một cho các bác xem nhé. Tiếp đến là con đầu tiên là con A1, là một con Ryobi 22. Con này có công suất là lòng là 32cc nhá, là lòng 32 ly luôn nhá. 22cc, lòng 32 ly. Vâng, em xin test lỗ cho các quý vị xem nhé. Các quý vị xem mà có rung hay là có nhập nhằng do hình ảnh không sắc nét thì cho em xin lỗi nhá. Do em làm có một mình thôi, hôm nay quay có một mình thôi. Vâng, em xin test nổ từng con một cho bác xem nhé. Đó. Giờ em hướng dẫn nổ cho các bác xem luôn nhé. Bác nào sáng ra lâu ngày hoặc là lâu ngày không sử dụng sáng ra này, các bác bơm cho em cái núm vú dưới đây là 2 đến 3 cái nhá. Xong mình đóng E lên giật nổ như em vừa nãy là nó nổ rồi. Giờ mình thả con E này xuống và mình giật nổ thôi ạ. Vâng, em đã test nổ con Ryobi này nhá. Con này mới phải đến 98% nhá. Dây giật của nó này các bác. Và rất dễ nhạy nổ cho các bác nhá. Con này rất phù hợp với bác nào xài ít hoặc là chị em phụ nữ, các bác lớn tuổi này nhá. Con này, con A1 có giá là 1.550.000 nhá. Qua tiếp con A2 là con Mitsubishi TL261 nhá. Rồi em cũng xin test lỗ cho các bác luôn nhá. Con A2 Mitsubishi TL261 cũng bơm tương tự như con bên cạnh ạ. Rồi em cũng làm có một mình nên vừa quay vừa giật nổ hơi bất tiện một xíu nhá. Con A2 cho các bác là 2.050.000 nhá. Con Mitsubishi TL261 nhá. Tiếp qua con A3. Con này thuộc của thương hiệu là Echo Kyorit nhá. Con này là Echo 24 này. Nòng là 32 ni nhá. Cũng rất phù hợp nhẹ nhàng cho các bác nào lớn tuổi hoặc là chị em phụ nữ nhá. Sau đây em xin test nổ. Con này cũng bơm xăng đóng E tương tự đây ạ. Rồi, rất nhạy nổ nha. Rồi, con A3 này có mức giá là 1.750.000 đồng nha các bác. Các bác nhanh tay để sở hữu ngay một em nha. Tiếp qua con A4 này thuộc của thương hiệu Estin nhá, FS26 lòng 34 ly nhá. Con này cũng còn khá là đẹp nha. Xin em chơi test nổ luôn nha. Cũng tương tự như từng con ạ.
này rất dễ nhạy lỗ ạ. Rồi ạ. Con A4 này Estin FS26 có một mức giá là 2.000.000 đồng ạ. Con này cũng còn khá rất là đẹp. Anh chị nhanh tay sở hữu ngay một lô máy cắt cỏ. Các bác xem đi xem lại, tời đi tời lại xem con nào ưng ý vừa phải túi tiền của mình thì anh chị nhanh tay đặt hàng ạ. Tí nữa số điện thoại của em tưởng tượng là 0378224391. Số đây có Zalo luôn nhé. Các bác nào muốn chi tiết cụ thể từng con máy thì liên hệ qua số đó cho em. Em chỉ xài một số duy nhất nhé. Qua tiếp là một lô cưa. Lô cưa này gồm có 2 con mini siêu nhỏ siêu tiện lợi cho các bác xài công việc gia đình nha. Các bác trèo cây cao tỉa cành này, phù hợp cũng với các bác lớn tuổi, chị em phụ nữ luôn nhá. Con đầu tiên là con A1 này, là con Kyurit nữa nhá. Con này đâu đấy cả xăng nữa là cả máy nữa, cả xăng cả nhớt là 4 kg nhá. Con này nếu mà cả xăng cả nhớt là 4,5 kg nha chị em. Con này đặc điểm có một cái thắng sên này, rất an toàn. Tiếp đến là một con cưa tầm trung nha các bác. Con này là con cưa có thương hiệu Ryobi luôn nhá. Con này con G320 nhá. Con này còn khá là mới luôn này, anh chị em nào lấy về xài thì khá là ok nhá. Và sau đây em xin test nổ từng con một cho các bác xem nhé. Con này cũng ở đây có một cái núm xăng này. Anh chị em là khi nào mà sáng ra hoặc lâu ngày không sử dụng này, anh chị em đổ xăng vào xong rồi bơm đến mấy cái này. Ta bật công tắc lên, kéo E lên đây ạ. Con này khá là nhẹ, khá nhạy nổ nha. Do em làm có một mình nên đạp nó hơi bẩn xíu đây nhá. Tiếp qua con A2, con A1 này có một mức giá này là 1.800.000 đồng nhá. Tiếp để qua con A2. Con này thuộc của thương hiệu Sindawa nhá. Siêu nhỏ, siêu cụt, siêu tiện lợi nhá. Anh chị em nào nhanh tay để sở hữu em nó nhá. Em xin test nổ, cũng tương tự như con vừa rồi ạ. Rồi, con Sindawa cụt nhỏ nhẹ này A2 là 1.900.000 đồng nha các bác. Con này với con A1 là siêu nhỏ siêu nhẹ này. Các bác nhanh tay xem kỹ video để biết từng con máy một nha, để ưng ý thì chốt nha các bác. Tiếp qua con A3 là một con cưa Ryobi G320 nhá. Con này cũng thực thương hiệu nổi tiếng nha các bác. Con này là con A3. Sau đây em xin tiếp nổ video từng con luôn nhá. Rồi tiếp đến là con này luôn. Con này cũng là núm bơm xăng luôn nhá. Các bác bơm xăng này, các bác cái E này các bác gạt lên đây. Các bác bật công tắc lên nhá. Nổ rồi các bác hạ E xuống. Con A3 này có một mức giá là 2.300.000 đồng nha các bác. Một con cưa tầm trung còn khá là mới, còn đẹp nha. Các bác nhanh tay để sở hữu em nó ạ. Và sau đây là em quay tổng thể lại một lần nữa cho các bác xem từng con một nha. Do em quay có một mình nên vừa giật vừa quay cho các bác hơi khó nha. Các bác xem nào xem được video và cho em xin một nút like, một nút đăng ký ủng hộ kênh ạ. Em là cũng mới chuẩn bị
bắt đầu là khai trương thêm tiệm 2 nhá. Và tiệm của em hiện tại là thuộc của xã Thuận Hà nha các bác. Các bác nào nhanh tay thì ủng hộ em một con ạ. Em là hôm nay là một chiếc video đầu tiên bắt đầu xây dựng kênh mới ạ. Và các bác xem được video thì cho em xin một nút like và một nút đăng ký ủng hộ kênh ạ. Bác nào xem được video thì nhớ cho em xin một nút like, một nút đăng ký ủng hộ kênh nhé. Các bác nào nếu mà trong video này chưa chốt được con máy nào thì sẽ đăng ký, nút đăng ký là bật chế độ thông báo lên và sẽ có những video tiếp theo từng tối cho các bác nhé. Các bác cứ cho em xin một nút đăng ký kênh để là theo dõi từng ngày để xem được con nào ưng ý thì các bác chốt nhé. Vâng, xin chào các bác.